Xin chào các bạn. Trước khi chúng ta bắt đầu tìm hiểu các nguyên tắc diễn hoạt, mình muốn giới thiệu một số thuật ngữ các bạn sẽ thường xuyên gặp khi làm phim hoạt hình. Dòng thời gian, timeline là nơi các bạn sẽ quyết định một bản vẽ của mình sẽ xuất hiện bao nhiêu lâu trên màn ảnh. Ví dụ, mình có một dòng thời gian dài 3 giây. Bây giờ chúng ta sẽ đặt một bản vẽ vào dòng thời gian này, và tùy theo nhu cầu cũng như mục đích chủ quan của các bạn, chúng ta có thể điều chỉnh thời gian tồn tại của một bản vẽ trên dòng thời gian. Nó có thể tồn tại trong 1 giây hoặc lấp đầy dòng thời gian này. Tuy nhiên, nếu từ đầu đến cuối chỉ có một bản vẽ thì trông nhân vật của chúng ta như đang đứng im vậy. Sẽ ra sao nếu mình thêm một bản vẽ số 2 vào dòng thời gian này? Chà, lúc này mình cảm giác như nhân vật đang chuyển động, quay đầu nhìn sang bên phải vậy. Và hành động thêm các bản vẽ khác nhau vào dòng thời gian được gọi là chặn dòng. Các bản vẽ xuất hiện ở giai đoạn này được gọi là khung hình chính. Khung hình chính, keyframe hay bản vẽ chính là bản vẽ thể hiện một tư thế hoặc hành động của đối tượng ở một thời điểm nào đó trên dòng thời gian. Vẫn như ví dụ ở trên, chúng ta có thể thấy ở bản vẽ số 1, nhân vật này đứng im từ giây số 0 đến giây số 1.5. Sau đó, bản vẽ số 2 xuất hiện với tư thế quay đầu nhìn sang phải, tồn tại từ giây 1.5 đến hết dòng thời gian. Bạn càng thêm nhiều tư thế khác nhau vào dòng thời gian, animation sẽ càng năng động và nhiều sức sống hơn. Tuy nhiên, nếu chỉ có các khung hình chính, chuyển động có vẻ như không được liên kết và các hành động xảy ra một cách đột ngột sẽ khiến người xem khó hiểu. Và để giải quyết vấn đề này, chúng ta cần biết đến khung hình giữa. Đúng như tên gọi của nó, khung hình giữa hay bản vẽ giữa là bản vẽ nằm ở giữa các khung hình chính trên dòng thời gian. Các bạn có càng nhiều bản vẽ giữa, các hành động sẽ càng trở nên rõ ràng và giúp người xem hiểu được ý đồ của bạn hơn. Khi chúng ta đã có khung hình chính và khung hình giữa, một khái niệm mới được sinh ra để giúp các bạn quản lý số lượng của các bản vẽ này, đó là FPS. FPS là viết tắt của Frame by Second, tức là tổng số khung hình trên 1 giây. Ở trường hợp của chúng ta khi làm animation, FPS chính là tổng số bản vẽ chính và bản vẽ giữa xuất hiện trên dòng thời gian kéo dài 1 giây. Ví dụ, trên dòng thời gian có thời lượng là 1 giây, chỉ có 2 bản vẽ được thêm vào. FPS lúc này là 2 FPS. Nếu 8 bản vẽ được thêm vào, FPS sẽ là 8 FPS. Quy định về FPS trong làm phim hoạt hình là 24 FPS. Điều đó có nghĩa là để làm một đoạn animation kéo dài chỉ 1 giây, các bạn phải vẽ 24 bản vẽ khác nhau. Vẽ lấp đầy là đặt các bản vẽ lấp đầy khoảng trống trên dòng thời gian. Để lấp đầy một dòng thời gian dài 1 giây với cài đặt 24 FPS, chúng ta cần 24 bản vẽ. Tương tự với một dòng thời gian cũng dài 1 giây nhưng với cài đặt 60 FPS. Lúc này, các bạn cần phải có 60 bản vẽ mới có thể lấp đầy dòng thời gian này. Chúng ta có thể bắt gặp phương pháp vẽ lấp đầy trong các sản phẩm nghệ thuật của Disney. Thay vì phải lấp đầy dòng thời gian bằng các bản vẽ, chúng ta có thể lược bỏ một nửa tổng số bản vẽ cần phải lấp đầy. Đó được gọi là phương pháp vẽ 1/2. Phương pháp vẽ 1/2 được sử dụng rất nhiều trong các xưởng sản xuất phim hoạt hình trong quá khứ cũng như hiện nay, vì nó giảm tải một nửa công việc cũng như không bị giảm chất lượng quá nhiều so với phương pháp vẽ lấp đầy. Đôi khi, trong một vài trường hợp, phương pháp vẽ 1/2 còn vượt trội hơn khi nó thể hiện sự không hoàn hảo của chuyển động. Chính là điểm đặc trưng chỉ xuất hiện ở hoạt hình vẽ tay truyền thống frame by frame. Vẽ 1/3 là phương pháp tối giản hơn của vẽ 1/2, khi các bạn chỉ cần phải vẽ 8 bản vẽ để lấp đầy dòng thời gian dài 1 giây.
Chính vì ưu điểm cần ít bản vẽ hơn nên chúng ta có thể tăng độ chi tiết, phức tạp của bản vẽ. Phương pháp này được sử dụng nhiều trong các tác phẩm anime đến từ Nhật Bản. Tuy nhiên, vẽ 1/3 đòi hỏi khả năng am hiểu về thời gian và khoảng cách để cường điệu hóa chuyển động. Mình sẽ nói kỹ hơn về điều này trong các video sau. Dòng thời gian, timeline là nơi các bản vẽ xuất hiện. Khung hình chính, keyframe là các bản vẽ thể hiện một tư thế hay hành động khác nhau tại một thời điểm cụ thể trên dòng thời gian. Khung hình giữa, bitstream, có nhiệm vụ liên kết các khung hình chính thành một chuyển động rõ ràng. FPS là tổng số bản vẽ xuất hiện trên dòng thời gian trong một giây. Với cài đặt 24 FPS, phương pháp vẽ lấp đầy cần 24 bản vẽ, phương pháp vẽ 1/2 cần 12 bản vẽ, phương pháp vẽ 1/3 cần 8 bản vẽ. Cuối cùng, mình đã giới thiệu đến các bạn các thuật ngữ thường gặp khi chúng ta làm hoạt hình. Ở video sau, mình sẽ hướng dẫn các bạn thực hành, phân tích các đoạn phim hoạt hình để chúng ta có thể hiểu rõ hơn các thuật ngữ này. Tạm biệt.